Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, hai ngôi sao đáng yêu khiến cả phòng phỏng vấn bật cười. Có những cặp diễn viên xuất hiện cùng nhau, chỉ cần đứng yên đã thấy đẹp, nhưng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận thì khác. Họ chưa cần diễn, chỉ cần mở miệng trả lời phỏng vấn là cả khán phòng đã rộn ràng tiếng cười. Không phải kiểu hài lố, cũng không phải cố tình tung miếng, mà là thứ dễ thương, rất tự nhiên, thứ khiến người ta cười xong rồi nhận ra, ủa, mình cười từ lúc nào vậy? Trong các buổi phỏng vấn, Hứa Khải thường được xếp vào kiểu trông nghiêm túc nhưng nói chuyện là lộ hết. Anh trả lời rất thật đến mức đôi khi lỡ miệng. Còn Đàm Tùng Vận thì giống như một nút kích hoạt tiếng cười. Chỉ cần cô nghiêng đầu, nhướng mày hoặc thêm một câu phụ họa rất vô tư là không khí lập tức đổi tông. Điều đáng yêu là họ không tranh nhau làm trung tâm. Hứa Khải nói một câu có vẻ nghiêm trọng, Đàm Tùng Vận nhìn anh cười một cái, thế là cả câu trả lời bỗng trở thành trò đùa. Những khoảnh khắc khiến khán giả cười vỡ bụng. Có lần khi được hỏi về cảnh quay khó nhất, Hứa Khải đang định trả lời rất nghiêm túc thì Đàm Tùng Vận chen vào, anh ấy khó nhất là nhớ lời thoại. Cả trường quay cười ầm. Hứa Khải đứng sững một giây, sau đó bật cười theo, rồi rất thành thật đáp lại, đúng, nhưng cô ấy cũng quên mà. Hai người không cần thêm lời, chỉ ánh mắt liếc qua liếc lại là đủ khiến người xem cười nghiêng ngả. Khán giả cười không phải vì câu nói sắc bén mà vì sự thoải mái giữa họ. Điều thú vị nhất trong những buổi phỏng vấn của họ là cảm giác không ai đang cố gắng làm hài. Họ đơn giản là nói chuyện như ngoài đời, phản ứng rất thật, không che giấu sự ngại ngùng, lúng túng hay vui vẻ. Khi Hứa Khải lỡ nói dài, Đàm Tùng Vận sẽ nghiêng người ra hiệu rất khẽ, anh nói nhiều rồi đó. Khi Đàm Tùng Vận kể chuyện quá hào hứng, Hứa Khải sẽ lặng lẽ cười, chờ cô nói xong rồi mới tiếp lời. Chính những chi tiết nhỏ ấy khiến người xem bật cười một cách rất dễ chịu. Khán giả cười vì thấy chính mình trong đó. Có một điều rất đặc biệt, xem phỏng vấn của họ, khán giả không có cảm giác đang nhìn ngôi sao, mà giống như đang nhìn hai người bạn thân ngồi trò chuyện. Có người nói xem mà quên mất họ là diễn viên nổi tiếng, có người lại bảo cười xong mới nhận ra mình vừa xem hết cả clip dài. Tiếng cười ấy không đến từ sự phô trương mà đến từ sự gần gũi, hài hước nhưng không vượt ranh giới. Điểm khiến khán giả yêu mến lâu dài là cách họ giữ sự duyên dáng mà không bao giờ làm ai khó xử, không đùa quá trớn, không trêu chọc ác ý, không biến người kia thành cái cớ gây cười. Hứa Khải thường là người dừng lại đúng lúc, Đàm Tùng Vận thì luôn biết làm mềm bầu không khí. Sự hài hước của họ giống như một tách trà ấm, không gắt không quá ngọt nhưng khiến người ta thấy dễ chịu rất lâu. Vì sao khán giả nhớ mãi những buổi phỏng vấn này? Không phải vì câu nào cũng buồn cười, không phải vì trò đùa nào cũng sắc sảo, mà vì xem xong người ta vui hơn một chút, cười xong không mệt, không cần suy nghĩ nhiều, chỉ đơn giản là thấy lòng nhẹ đi. Và trong thời đại mà mọi thứ đều được dàn dựng kỹ lưỡng, sự tự nhiên ấy trở nên hiếm. Đoạn kết nhẹ khi tiếng cười còn ở lại. Có những buổi phỏng vấn xem xong là quên, nhưng cũng có những buổi tiếng cười ở lại rất lâu. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không cố tạo nên khoảnh khắc để ghi nhớ, họ chỉ là chính mình, và chính điều đó khiến khán giả nhớ mãi. Khán giả ngày nay không còn chỉ xem phim, họ xem toàn bộ cảm xúc xung quanh bộ phim, từ hậu trường, phỏng vấn, ánh mắt trao đổi đến cách hai diễn viên phản ứng với nhau khi không có kịch bản. Chemistry ngoài đời không phải để chứng minh họ yêu nhau thật, mà để trả lời một câu hỏi rất bản năng của người xem, hai người này có thật sự thoải mái khi ở cạnh nhau không? Và Hứa Khải, Đàm Tùng Vận trả lời câu hỏi đó không bằng lời nói mà bằng cách họ cười, ngắt lời, nhìn nhau và lúng túng rất tự nhiên. Chemistry ngoài đời tạo cảm giác an tâm cho khán giả. Khi thấy hai diễn viên hợp nhau ngoài đời, khán giả sẽ tin rằng những cảnh tình cảm không gượng, những khoảnh khắc thân mật không bị ép, những ánh nhìn trên phim có gốc rễ. Với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, sự ăn ý không nằm ở việc họ luôn đứng sát nhau, mà ở chỗ họ không cần chứng minh gì cả, không cố tạo khoảnh khắc, không cố kể chuyện thân thiết, không cố bán tương tác. Chính sự không cố ấy lại khiến khán giả cảm thấy thật. Khán giả trưởng thành thích cảm giác tự nhiên hơn bùng nổ. Có một sự thay đổi rất rõ trong tâm lý người xem. Khi còn trẻ, thích drama, thích bùng nổ, thích khoảnh khắc gây sốt. Khi lớn hơn, thích cảm giác dễ chịu, lâu dài, không mệt. Chemistry ngoài đời của Hứa Khải, Đàm Tùng Vận thuộc kiểu thứ hai, không làm người ta la hét nhưng khiến người ta mỉm cười rất lâu. Những câu trả lời đi vào lòng đất nhưng cực kỳ duyên. Có một điều rất thú vị, họ không phải là cặp trả lời thông minh kiểu sắc sảo, mà là kiểu lỡ miệng rất thật, và chính những khoảnh khắc ấy lại trở thành huyền thoại. Khi Hứa Khải trả lời quá thật trong một buổi phỏng vấn, khi được hỏi cảm nhận của anh khi hợp tác cùng Đàm Tùng Vận là gì, Hứa Khải im lặng vài giây rồi nói rất mê. Cả khán phòng sững lại. Đàm Tùng Vận quay sang nhìn anh, khán giả nín thở, rồi anh nói tiếp rất bình thản, mệt vì phải nhịn cười. Cả trường quay nổ tung tiếng cười, không phải vì câu trả lời hay mà vì độ thật đến mức không kịp chỉnh sửa. Khi Đàm Tùng Vận cứu nguy bằng một câu rất vô tư. Có lần Hứa Khải đang trả lời dài dòng, rất nghiêm túc, rất diễn viên chính. Đàm Tùng Vận nghe xong gật đầu rồi thêm một câu rất nhẹ. Tóm lại là anh ấy nói nhiều, không mỉa mai, không chê bai, chỉ là một câu nhận xét đúng 100%. Khán giả cười
vì thấy họ nói chuyện giống tụi mình ngoài đời ghê. Những khoảnh khắc đi vào lòng đất, vì quá thật Hứa Khải lỡ nói sai thông tin, quay sang hỏi nhỏ Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận quên mất câu hỏi, cười rồi bảo, anh trả lời đi, em nghe theo. Cả hai cùng im lặng vài giây vì không ai nhớ câu hỏi ban đầu là gì, không ai cứu bằng MC, không ai diễn lại, họ chỉ cười, rồi tiếp tục, và khán giả cười theo. Vì sao những khoảnh khắc này được nhớ mãi? Bởi vì nó không hoàn hảo, không được trau chuốt, không phải nội dung được chuẩn bị. Trong một thế giới mà mọi thứ đều chỉnh sửa, những khoảnh khắc lệch nhịp nhỏ xíu ấy lại trở nên quý giá. Khán giả không yêu họ vì họ hoàn hảo, khán giả yêu vì họ rất người. Đoạn kết nhẹ khi chemistry trở thành cảm giác quen thuộc. Sau này, khi nhắc lại Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, có thể người ta không nhớ chính xác họ đã nói câu gì trong buổi phỏng vấn nào, nhưng người ta sẽ nhớ cảm giác xem họ nói chuyện thấy dễ chịu ghê, và có lẽ đó chính là dạng chemistry bền bỉ nhất mà một cặp diễn viên có thể mang lại.